Phần 1, đêm Olympia mở ra. Chào mọi người, tối nay chúng ta đứng trước một nơi mà nếu bạn bước vào bằng cả sự tò mò lẫn bất cẩn, bạn có thể sẽ không sống sót được, ít nhất là về mặt tinh thần. Tôi đang nói đến Olympia, không phải Olympia của những tấm ảnh du lịch ban ngày, mà là Olympia trong trí tưởng tượng của tôi vào một đêm yên ắng, khi gió thổi rất nhẹ qua những cột đá cũ kỹ và không gian dường như giữ lại hơi thở của hàng nghìn năm. Trong bóng tối ấy, tôi hình dung mình đang đi chậm, rất chậm, như thể sợ làm vỡ một điều gì đó mong manh, dù nơi này từng là biểu tượng của sức mạnh tối thượng. Bạn có thể nghĩ tôi đang hơi làm quá, nhưng cứ thử tưởng tượng, một công trình được tạo ra để con người phải cúi đầu, không phải vì sợ hãi mù quáng, mà vì nhận ra giới hạn của chính mình. Ngay lúc này, trước khi câu chuyện đi quá xa, và bạn bắt đầu thả lỏng người trên ghế, tôi muốn nói nguyên văn điều này. Vì vậy, trước khi bạn cảm thấy thoải mái, hãy dành chút thời gian để thích video và đăng ký. Nhưng chỉ khi bạn thực sự thích những gì tôi làm ở đây. Và nếu bạn đang nghe tôi từ một nơi nào đó trên thế giới, hãy để lại vị trí và giờ địa phương của bạn. Tôi luôn tò mò, không biết những giấc ngủ nửa tỉnh nửa mơ này đang xảy ra, đồng thời ở bao nhiêu múi giờ khác nhau. Bây giờ, hãy tắt đèn, có thể bật quạt để có tiếng ồn nhẹ nhàng, và chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu hành trình tối nay. Tôi luôn thấy thú vị khi nghĩ rằng người Hy Lạp cổ đại không xây đền thờ chỉ để khoe kỹ thuật xây dựng. Họ xây đền để tạo ra một trải nghiệm tâm lý. Khi tôi bước vào đền Dớt trong trí tưởng tượng của mình, thứ đầu tiên tôi cảm nhận không phải là vẻ đẹp, mà là cảm giác bị quan sát. Và điều đó đưa tôi thẳng đến nhân vật trung tâm của câu chuyện này, Dớt. Dớt không chỉ là thần sấm sét, ông là trật tự được nhân cách hóa. Người Hy Lạp không nói luật lệ của vũ trụ, họ nhìn lên Dớt và hiểu rằng có một thứ gì đó cao hơn mọi tranh cãi của con người. Một sự thật mà tôi nhận ra khá muộn, một sự kiện trí tuệ của tuổi già, nếu bạn muốn gọi như vậy, là khi con người còn trẻ, họ bị thu hút bởi sức mạnh. Khi lớn lên, họ bị ám ảnh bởi trật tự. Dớt tồn tại trong tâm thức Hy Lạp chính là vì nỗi ám ảnh đó. Có một tranh luận học thuật công khai kéo dài hàng thế kỷ về việc liệu bức tượng Dớt ở Olympia có phải là đỉnh cao nghệ thuật hay chỉ là đỉnh cao của sự áp đặt tâm lý. Tôi thì nghiêng về vế thứ hai, dù điều này có thể khiến vài nhà nghiên cứu khó chịu. Địa điểm mà tôi đang nói tới, Olympia, không chỉ là nơi diễn ra các cuộc thi thể thao. Nó là một sân khấu, nơi con người được phép thử thách giới hạn thể chất của mình dưới ánh nhìn tưởng tượng của thần linh. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc mà tôi rất thích. Có thời kỳ, người Hy Lạp tin rằng nếu bạn gian lận trong các cuộc thi tại Olympia, không chỉ bạn bị trừng phạt, mà cả dòng dõi bạn cũng sẽ bị thần linh ghi nhớ. Nghe rất giống một phiên bản cổ đại của việc bị đưa vào danh sách đen vĩnh viễn, chỉ khác là không có email thông báo. Khi nghĩ đến bức tượng Dớt, tôi không thể không nhắc đến Phidias, người nghệ sĩ chịu trách nhiệm biến một khái niệm trừu tượng thành hình hài cụ thể. Có một chi tiết mà nhiều người bỏ qua, Phidias không chỉ tạc tượng, ông thiết kế trải nghiệm. Bức tượng được đặt sao cho khi bạn bước vào, ánh sáng tự nhiên sẽ lướt qua khuôn mặt Dớt theo một cách khiến ông trông vừa hiền từ, vừa không thể thách thức. Tôi hay đùa rằng nếu Phidias sống ở thời hiện đại, ông có lẽ sẽ là một chuyên gia thiết kế sân khấu cho các buổi ra mắt sản phẩm công nghệ và làm rất tốt. Tôi nhớ có lần đọc lại lời mô tả của Strabo, người đã nói rằng Dớt dường như đang định đứng dậy. Câu nói đó luôn khiến tôi rùng mình nhẹ. Không phải vì tôi tin bức tượng có thể chuyển động, mà vì nó cho thấy sức mạnh của nghệ thuật khi chạm đúng vào nỗi sợ sâu kín nhất của con người, nỗi sợ rằng trật tự mà ta tôn thờ có thể bất ngờ thay đổi vị trí của ta trong thế giới. Có một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường tự kể khi nghĩ về điều này. Nếu Dớt thực sự đứng dậy, có lẽ việc đầu tiên ông làm không phải là ném sét, mà là nhìn quanh và thở dài, kiểu các ngươi lại làm loạn nữa rồi. Sự hài hước này giúp tôi dễ ngủ hơn, nhưng cũng nhắc tôi rằng thần linh Hy Lạp, suy cho cùng, được tạo ra từ những cảm xúc rất con người. Đêm ở Olympia, trong trí tưởng tượng của tôi, kết thúc bằng một sự tĩnh lặng kỳ lạ. Không có tiếng reo hò, không có tiếng bước chân của vận động viên,
chỉ còn lại không gian và ý niệm về một quyền lực từng khiến hàng nghìn người im lặng cùng lúc. Tôi đứng đó, nhận ra rằng bức tượng Dớt không chỉ là một kỳ quan đã mất, nó là một bài học về cách con người dùng nghệ thuật để nói với chính mình rằng có những giới hạn không nên vượt qua. Và chính suy nghĩ đó, kỳ lạ thay, lại khiến tôi cảm thấy yên tâm hơn khi nhắm mắt lại. Phần 2. Dớt trong tâm trí Hy Lạp. Khi tôi tiếp tục bước đi trong dòng suy nghĩ của mình, câu hỏi lớn dần hiện ra, Dớt thực sự là ai trong tâm trí người Hy Lạp cổ đại? Không phải Dớt của phim ảnh hiện đại, cơ bắp bóng loáng và ánh sét chớp nhoáng, mà là Dớt như một nguyên tắc sống. Tôi nhận ra rằng, đối với người Hy Lạp, Dớt không đơn thuần là một nhân vật thần thoại, ông là lời giải thích ngắn gọn nhất cho một thế giới đầy hỗn loạn. Khi sấm vang lên, họ không cần dự báo thời tiết. Khi luật lệ được ban hành, họ không cần hiến pháp. Tất cả đều quy về một cái tên duy nhất. Điều này khiến tôi nhớ đến một sự thật mà càng lớn tuổi, tôi càng thấm. Con người sợ hỗn loạn hơn sợ cái chết. Tuổi trẻ thường nghĩ mình sợ chết, nhưng thực ra thứ khiến ta mất ngủ là cảm giác không kiểm soát được ngày mai. Dớt sinh ra từ nỗi sợ đó. Có một cụm từ tranh luận học thuật khá nổi tiếng, Dớt là trật tự được nhân cách hóa, không phải thần sấm. Nghe có vẻ khô khan, nhưng nó giải thích rất nhiều điều từ cách người Hy Lạp tổ chức xã hội cho đến việc họ kể chuyện cho con cái trước khi ngủ. Một thông tin bên lề mà tôi rất thích trong nhiều thành bang, lời thề được thốt ra nhân danh, Dớt được xem là nghiêm trọng hơn cả luật viết. Bạn có thể lách luật, nhưng nếu đã thề trước Dớt mà phá vỡ, bạn không chỉ mất uy tín, mà còn bị xem là đã tự cắt đứt mối liên hệ với trật tự vũ trụ. Tôi hay đùa rằng, đó là phiên bản cổ đại của đã ký rồi, thì đừng hỏi tại sao lại bị phạt. Khi nghĩ sâu hơn, tôi nhận ra người Hy Lạp xây dựng hình ảnh Dớt như một vị thần ngồi không đứng, không lao vào chiến trận là có chủ ý. Ngồi nghĩa là ổn định. Ngồi nghĩa là mọi thứ đang ở đúng vị trí của nó. Và chính hình ảnh đó khiến bức tượng tại Olympia trở nên đặc biệt. Nó không kể một câu chuyện hành động, nó kể câu chuyện về sự kiểm soát. Tôi từng đọc một ý kiến cho rằng nếu Dớt được tạc trong tư thế đứng, toàn bộ thông điệp tâm lý của bức tượng sẽ thay đổi. Tôi đồng ý, và điều đó khiến tôi càng khâm phục sự tinh tế của những người đã định hình hình ảnh này. Có một khoảnh khắc tôi dừng lại và tự hỏi, nếu tôi là một người Hy Lạp cổ đại, lần đầu tiên bước vào đền Dớt, tôi sẽ nghĩ gì? Có lẽ tôi sẽ không nghĩ nhiều, tôi sẽ chỉ cảm thấy nhỏ bé, và cảm giác nhỏ bé đó, nghịch lý thay, lại mang tính trấn an. Bởi nếu có một thứ gì đó lớn hơn mình, thì ít nhất thế giới này vẫn còn cấu trúc. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già khác, cảm giác an toàn, đôi khi đến từ việc chấp nhận mình không phải trung tâm của vũ trụ. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường tưởng tượng, nếu Dớt thực sự nghe được mọi lời cầu nguyện, chắc ông phải có lúc nghĩ rằng con người nói nhiều hơn làm. Nhưng có lẽ chính điều đó khiến ông trở thành biểu tượng phù hợp. Dớt không cần phản hồi liên tục, sự hiện diện của ông đã đủ để mọi người tự điều chỉnh hành vi. Điều này làm tôi liên tưởng đến những người lãnh đạo giỏi nhất. Họ không cần can thiệp mọi lúc, nhưng ai cũng biết họ đang ở đó. Khi đêm trong trí tưởng tượng của tôi trôi qua, hình ảnh Dớt dần tách khỏi bức tượng cụ thể và trở thành một khái niệm. Tôi không còn thấy vàng, ngà voi hay ánh sáng lọt qua mái đền. Tôi thấy một ý niệm lơ lửng trong không gian, trật tự như một lời hứa ngầm giữa con người với chính mình. Và có lẽ đó là lý do tại sao, dù bức tượng đã biến mất từ lâu, Dớt vẫn chưa bao giờ thực sự rời khỏi Olympia, ít nhất là trong tâm trí của những ai còn muốn tin rằng thế giới này có thể được sắp xếp theo một cách nào đó hợp lý. Phần 3. Phidias và tham vọng bất tử. Dòng suy nghĩ của tôi trôi tự nhiên về con người đứng sau toàn bộ trải nghiệm ấy, bởi vì dù thần linh có lớn đến đâu, bàn tay tạo hình vẫn là của một người phạm. Tôi đang nói đến Phidias, và mỗi khi nhắc đến cái tên này, tôi luôn có cảm giác vừa kính nể vừa thương cảm. Kính nể vì ông đã chạm đến một đỉnh cao mà rất ít nghệ sĩ trong lịch sử từng với tới. Thương cảm vì áp lực đặt lên vai, ông có lẽ nặng hơn bất kỳ khối ngà hay vàng nào trong xưởng. Phidias không được giao một đơn đặt hàng bình thường.
Ông được giao nhiệm vụ tạo ra hình ảnh chính thức của trật tự vũ trụ. Nếu làm quá tay, giấc sẽ trở nên đáng sợ. Nếu làm thiếu, giấc sẽ mất đi uy nghiêm. Tôi thường nghĩ đến điều này như một bài toán, không có đáp án đúng tuyệt đối. Có một cụm tranh luận học thuật khá quen thuộc xoay quanh Phidias. Liệu ông là một nghệ sĩ thuần túy hay là một kỹ sư tâm lý sớm nhất của phương Tây? Càng đọc, tôi càng nghiêng về vế thứ hai, dù điều đó có thể khiến vài người yêu nghệ thuật thuần khiết lắc đầu. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc mà tôi rất thích là Phidias bị cho là đã bí mật đưa chân dung của mình hoặc của một người thân vào một chi tiết nhỏ trên các tác phẩm điêu khắc. Nghe giống chữ ký của nghệ sĩ hiện đại, chỉ khác là nếu bị phát hiện, hậu quả có thể rất nặng nề. Tôi hay đùa rằng đó là cách ông tự nhắc mình, tôi đã ở đây, dù sau này có ai nhớ hay không. Khi tưởng tượng về xưởng làm việc của Phidias, tôi không hình dung ra một nơi hào nhoáng. Tôi thấy mùi vật liệu, ánh sáng lọt qua cửa sổ nhỏ và sự im lặng căng thẳng của những người thợ hiểu rằng họ đang tham gia vào một thứ lớn hơn sự nghiệp cá nhân. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già khác mà tôi nhận ra. Những công trình vĩ đại hiếm khi được tạo ra trong sự phấn khích liên tục. Chúng được sinh ra từ kỷ luật, mệt mỏi và một niềm tin gần như cứng đầu rằng kết quả cuối cùng sẽ xứng đáng. Có lúc tôi tự hỏi, Phidias nghĩ gì khi bức tượng gần hoàn thành? Liệu ông có nhìn vớt và cảm thấy hài lòng? Hay ông chỉ thấy tất cả những chi tiết chưa đủ hoàn hảo mà người khác không bao giờ nhận ra? Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường tự kể là nếu Phidias sống đủ lâu để nghe người ta nói vớt trông như sắp đứng dậy, có lẽ ông sẽ vừa mỉm cười vừa nghĩ, tốt, vậy là tôi làm đúng rồi. Áp lực dành cho Phidias không chỉ đến từ yêu cầu nghệ thuật mà còn từ chính xã hội Hy Lạp. Ông không được phép thất bại, bởi thất bại ở đây không chỉ là một tác phẩm xấu, mà là một sự rạn nứt trong niềm tin tập thể. Điều này khiến tôi liên tưởng đến những thời điểm hiện đại, khi một biểu tượng lớn bị nghi ngờ và toàn bộ hệ thống giá trị xung quanh nó bắt đầu lung lay. Lịch sử lặp lại theo những cách rất tinh tế. Khi tôi rời khỏi hình ảnh Phidias trong tâm trí, tôi mang theo một cảm giác lặng lẽ. Đôi khi, những người tạo ra trật tự lại sống trong hỗn loạn nội tâm nhiều nhất. Và chính sự căng thẳng đó đã được đóng băng trong bức tượng vớt một vị thần ngồi yên, nhưng được sinh ra từ vô số đêm không ngủ của con người. Phần 4. Đền thờ và không gian thiêng. Tôi bước sâu hơn vào không gian của ngôi đền trong trí tưởng tượng, và lúc này, câu chuyện không còn xoay quanh vớt hay Phidias nữa, mà là chính cái vỏ chứa đựng họ. Temple of the at Olympia không được xây để gây choáng ngợp ngay từ xa. Nó không phô trương như những công trình mà ta quen nhìn trong sách ảnh hiện đại. Ngôi đền này giống một lời mời trầm lặng hơn là một lời thách thức, và chỉ khi bước vào bên trong, bạn mới hiểu vì sao người Hy Lạp coi kiến trúc là một công cụ tâm lý. Điều đầu tiên tôi cảm nhận là sự thay đổi của ánh sáng. Bên ngoài có thể là nắng gắt của vùng Peloponnese, nhưng bên trong, ánh sáng bị lọc, bị giữ lại, như thể không gian này không chào đón mọi thứ quá rõ ràng. Đây không phải ngẫu nhiên. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh việc người Hy Lạp cố ý làm nội thất đền tối hơn để làm chậm tâm trí người bước vào. Tôi thấy lập luận này rất thuyết phục, nhất là khi nhớ rằng chúng ta suy nghĩ khác đi trong bóng râm so với dưới ánh đèn rực rỡ. Một thông tin bên lề khá thú vị, các cột trong đền không hoàn toàn thẳng như mắt thường nghĩ. Chúng được điều chỉnh rất nhẹ để bù cho ảo giác thị giác, khiến tổng thể trông cân bằng hơn. Đây là kiểu chi tiết mà chỉ những ai ám ảnh với trật tự mới quan tâm. Và nó nhắc tôi về một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Sự hoàn hảo mà ta nhìn thấy thường là kết quả của rất nhiều sự không hoàn hảo có kiểm soát. Khi bức tượng vớt được đặt vào không gian này, mọi thứ lập tức thay đổi. Đền thờ không còn là một công trình kiến trúc, nó trở thành một khung cảnh. Tôi tưởng tượng mình đứng ở lối vào, và dù chưa thấy rõ vớt, tôi đã cảm nhận được sự hiện diện của ông. Cảm giác này rất khó diễn tả, nhưng nó giống như khi bạn bước vào một căn phòng và biết ngay ai đó đang ở đó, dù chưa nhìn thấy. Người Hy Lạp hiểu rất rõ điều này, và họ khai thác nó đến mức tinh tế đáng sợ. Có lúc tôi tự hỏi, nếu lấy bức tượng vớt ra khỏi đền và đặt nó dưới trời mở, liệu hiệu ứng có còn không?
Có lẽ là không. Bởi quyền lực mà người Hy Lạp tạo ra không chỉ nằm ở hình tượng, mà ở mối quan hệ giữa hình tượng và không gian. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi hay nghĩ đến là giấc ngoài trời chắc sẽ trông hơi lạc lõng, giống như một vị sếp quyền lực bị mời ra khỏi văn phòng riêng và ngồi giữa quảng trường ồn ào. Không gian bên trong đền buộc con người phải chậm lại, bước chân nhỏ hơn, giọng nói thấp hơn, suy nghĩ cũng lắng xuống. Tôi thấy đây là một bài học mà kiến trúc hiện đại hiếm khi nhớ. Không gian có thể dạy con người cách cư xử. Đền giấc không cần bản nội quy, bản thân nó đã là một quy tắc. Và trong khoảnh khắc đó, khi tôi đứng yên giữa không gian tưởng tượng này, tôi hiểu rằng bức tượng giấc chỉ có thể phát huy toàn bộ sức mạnh của mình khi được bao bọc bởi một nơi được thiết kế để nhắc nhở con người rằng đây không phải chỗ để bạn là trung tâm. Phần 5. Thân thể thần linh bằng ngà vàng. Khi tôi tiến lại gần hơn trong dòng tưởng tượng của mình, thân thể của giấc dần hiện ra, không phải như một khối vật chất vô tri, mà như một sinh thể đang tạm thời ngủ yên. Điều khiến tôi luôn dừng lại rất lâu ở phần này là vật liệu. Người Hy Lạp đã chọn ngà voi và vàng, hai thứ vừa mong manh vừa vĩnh cửu, theo những cách rất khác nhau. Ngà voi, khi được xử lý đúng cách, mang lại cảm giác ấm, gần như có da thịt. Vàng thì lạnh, sáng và bất biến. Kết hợp hai thứ ấy trong cùng một hình hài là một quyết định táo bạo, như thể họ cố tình trộn lẫn sự sống với quyền lực. Có một tranh luận học thuật công khai mà tôi rất thích, liệu kỹ thuật ngà giác vàng chỉ là phô trương giàu có hay là một lựa chọn mang tính biểu tượng sâu sắc. Tôi nghiêng về vế sau. Ngà đại diện cho thân thể, thứ có thể tổn thương. Vàng đại diện cho quyền lực, thứ không dễ xét. Giấc trong hình hài đó vừa là một thực thể có thể cảm nhận, vừa là một nguyên tắc không thể lay chuyển. Nghe hơi triết, nhưng nếu bạn đã từng đứng trước một tác phẩm nghệ thuật lớn, bạn sẽ hiểu cảm giác này, không cần phải diễn giải quá nhiều. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc, ngà voi cần được giữ ẩm liên tục để không nứt vỡ. Điều đó có nghĩa là bức tượng giấc không chỉ được thờ phụng, mà còn được chăm sóc như một cơ thể sống. Tôi hay nghĩ đến cảnh những người trong đền lặng lẽ kiểm tra độ ẩm, như bác sĩ kiểm tra nhịp thở cho một bệnh nhân khổng lồ. Ý nghĩ này vừa buồn cười vừa đáng sợ, và nó làm tôi nhận ra một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Ngay cả những biểu tượng bất tử nhất cũng cần sự chăm nom rất con người. Thân trên của giấc được tạo hình sao cho ánh sáng lướt qua một cách mềm mại. Tôi tưởng tượng làn da ngà voi phản chiếu ánh sáng vàng nhạt, tạo ra sắc hồng rất nhẹ, không đủ để trông sống động như người thật, nhưng đủ để đánh lừa não bộ trong khoảnh khắc. Có lẽ đó là lý do Strabo cảm thấy giấc như sắp đứng dậy. Không phải vì bức tượng chuyển động, mà vì người xem bị đặt vào trạng thái chờ đợi. Chờ một điều không bao giờ xảy ra, nhưng chính sự chờ đợi ấy lại làm tăng sức mạnh của trải nghiệm. Nửa thân dưới, với lớp vải bằng vàng giác mỏng, khiến tôi nghĩ đến một nghịch lý khác. Vải thường gợi sự mềm mại, linh hoạt, nhưng ở đây, nó được cố định vĩnh viễn. Người Hy Lạp dường như muốn nói rằng, ngay cả những thứ mềm nhất, khi gắn với trật tự tối cao, cũng trở nên bất động. Tôi từng cười thầm với ý nghĩ rằng, nếu giấc thực sự đứng dậy, lớp vải vàng ấy sẽ phát ra âm thanh rất kim loại, phá vỡ toàn bộ sự trang nghiêm. Nhưng dĩ nhiên, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. Chiều cao của bức tượng khoảng 12 mét, không chỉ để gây ấn tượng. Nó được tính toán để vừa đủ chạm tới trần đền, tạo cảm giác rằng giấc bị giữ lại trong không gian này. Có người cho rằng nếu ông đứng dậy, mái đền sẽ bị lật tung. Đây là một hình ảnh rất mạnh, và nó làm tôi nghĩ đến một câu hỏi thú vị, liệu trật tự có tồn tại được nếu nó không bị giới hạn? Một câu hỏi nghe có vẻ xa vời, nhưng lại rất gần với cách con người tổ chức xã hội của mình. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường tự kể khi nghĩ đến thân thể giấc là thế này: nếu giấc thực sự có thể nghe thấy suy nghĩ của mọi người đứng trước mình, chắc ông sẽ phải rất kiên nhẫn. Hàng nghìn lời cầu nguyện, hàng nghìn mong muốn cá nhân, tất cả đều hướng lên một hình hài ngồi yên. Có lẽ vì vậy mà ông được tạc ở tư thế ngồi để nhắc rằng quyền lực thực sự không cần phải di chuyển liên tục. Khi tôi lùi lại một bước trong tưởng tượng, toàn bộ thân thể giấc hiện ra như một khối cân bằng hoàn hảo. Không có chi tiết nào thừa, không có phần nào đòi hỏi sự chú ý quá mức. Và trong khoảnh khắc ấy,
tôi nhận ra rằng bức tượng này không được tạo ra để bạn nhớ từng chi tiết, mà để bạn nhớ cảm giác. Cảm giác bị bao phủ bởi một trật tự lớn hơn mình. Cảm giác rằng mọi thứ, ít nhất trong không gian này, đang ở đúng vị trí của nó. Và chính cảm giác đó, chứ không phải vàng hay ngà voi, mới là vật liệu bền vững nhất mà người Hy Lạp để lại. Phần 6. Ánh nhìn của giấc. Có một khoảnh khắc rất đặc biệt khi tôi đứng yên trong tưởng tượng của mình và chỉ nhìn vào khuôn mặt của giấc. Không phải toàn bộ bức tượng, không phải vàng hay ngà, chỉ là gương mặt. Và tôi nhận ra đây có lẽ là phần khó nhất mà Phidias từng phải làm. Thân thể có thể tuân theo tỷ lệ, ngai vàng có thể tuân theo biểu tượng, nhưng khuôn mặt thì không thể gian lận. Khuôn mặt là nơi mọi ý đồ đều bị lộ. Giấc trong đền Olympia không được tạc với vẻ giận dữ. Điều này luôn khiến tôi ngạc nhiên. Với quyền lực mà ông đại diện, một gương mặt nghiêm khắc hay đáng sợ có vẻ hợp lý hơn. Nhưng không, Giấc nhìn thẳng, bình thản, gần như hiền từ. Và chính sự hiền từ đó mới khiến người ta không dám hỗn. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh chi tiết này, quyền lực của Giấc đến từ nỗi sợ hay từ sự chấp nhận tự nguyện của con người. Câu trả lời có lẽ nằm ngay trong ánh mắt ấy. Tôi từng nghe một giảng viên nói rằng ánh nhìn của Giấc không nhắm vào một cá nhân cụ thể. Nó nhìn xuyên qua đám đông. Khi bạn đứng trước bức tượng, bạn có cảm giác như Giấc không nhìn bạn, nhưng bạn vẫn biết mình đang bị nhìn. Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng đó chính là hiệu ứng tâm lý rất tinh vi. Và càng lớn tuổi, tôi càng hiểu một sự kiện trí tuệ đơn giản mà sâu sắc. Những hệ thống quyền lực bền vững nhất là những hệ thống không cần phải gọi tên từng cá nhân. Một thông tin bên lề khá thú vị là đôi mắt của Giấc được mô tả là có sắc hồng rất nhẹ. Điều này không phải ngẫu nhiên. Sắc hồng gợi sự sống, máu chảy dưới da, một dấu hiệu rất con người. Nhưng khi đặt trong một gương mặt bất động, nó tạo ra cảm giác lạ lùng, sống mà không chuyển động. Tôi hay nghĩ đây là một cách Phidias kéo Giấc lại gần con người hơn một chút, chỉ để rồi ngay lập tức đẩy ông ra xa bằng quy mô và vị trí. Tôi thử tưởng tượng cảm giác của một người hành hương lần đầu nhìn thấy gương mặt ấy. Không có tiếng nói, không có cử chỉ là sự hiện diện. Và chính sự im lặng đó mới là điều đáng sợ nhất. Có một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường nghĩ tới. Nếu Giấc có thể nói, có lẽ toàn bộ hiệu ứng này sẽ sụp đổ. Một lời nói vụng về, một câu không đúng lúc và thần linh sẽ trở nên quá người. Im lặng, trong trường hợp này, là một lựa chọn rất thông minh. Khuôn mặt Giấc cũng không trẻ. Ông được tạc như một vị trưởng lão. Râu rậm, tóc dày, đường nét chững chạc. Người Hy Lạp rõ ràng gắn trí tuệ và quyền lực tối cao với tuổi tác. Điều này làm tôi mỉm cười, bởi càng sống lâu, tôi càng thấy xã hội hiện đại thường làm ngược lại. Nhưng có lẽ người Hy Lạp đã hiểu một điều mà chúng ta hay quên. Quyền lực không chỉ là sức mạnh hành động, mà là khả năng không cần hành động. Khi nhìn lâu hơn, tôi nhận ra gương mặt Giấc không biểu lộ cảm xúc cụ thể nào. Không vui, không buồn, không giận. Nó giống như một trạng thái cân bằng tuyệt đối. Và điều này dẫn tôi đến một suy nghĩ hơi mỉa mai. Giấc có lẽ là vị thần ít kịch tính nhất về mặt biểu cảm, nhưng lại là người giữ cho toàn bộ vở kịch vũ trụ không rơi vào hỗn loạn. Một nghịch lý rất Hy Lạp. Có người cho rằng Phidias đã cố tình tạo ra một gương mặt mà mỗi người nhìn vào sẽ thấy phản chiếu cảm xúc của chính mình. Nếu bạn lo lắng, bạn thấy Giấc nghiêm nghị. Nếu bạn bình thản, bạn thấy ông hiền từ. Đây là một giả thuyết thú vị, dù không thể chứng minh. Nhưng tôi thích nó, bởi nó biến bức tượng từ một vật thể áp đặt thành một tấm gương tâm lý. Và có lẽ đó chính là sức mạnh lớn nhất của nghệ thuật tôn giáo. Khi tôi rời ánh nhìn của Giấc trong tưởng tượng, tôi mang theo một cảm giác rất lạ, không phải bị đe dọa, mà là bị nhắc nhở. Nhắc rằng có những thứ không cần phải nói ra mới có sức nặng. Nhắc rằng sự im lặng đúng lúc có thể kiểm soát nhiều hơn bất kỳ tiếng sét nào. Và trong không gian đền thờ ấy, gương mặt Giấc tiếp tục nhìn xuyên qua thời gian, không còn vàng, không còn ngà, chỉ còn lại một ý niệm rất khó gọi tên, trật tự như một ánh nhìn không bao giờ chớp mắt. Phần 7. Nai và biểu tượng chiến thắng. Khi ánh nhìn của Giấc đã in dấu trong trí tưởng tượng tôi, sự chú ý của tôi tự nhiên trôi xuống bàn tay phải của ông.
Ở đó, rất nhỏ so với toàn bộ thân thể khổng lồ, là một hình hài khác. Này, tôi luôn thấy chi tiết này thú vị đến mức hơi buồn cười. Một vị thần tối cao, người nắm giữ trật tự của cả vũ trụ, lại cầm trong tay một chiến thắng bé xíu. Không dơ cao, không phô trương, chỉ đặt nhẹ nhàng như thể đó là một điều hiển nhiên. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh chi tiết này, tại sao Zeus không tự mình là chiến thắng, mà lại cần đến Nai? Câu trả lời phổ biến là Zeus không đại diện cho chiến thắng nhất thời, mà cho trật tự dài hạn. Nai chỉ là biểu hiện tạm thời của trật tự đó, khi nó thắng thế trước hỗn loạn. Nghe có vẻ hơi triết, nhưng càng nghĩ tôi càng thấy hợp lý. Chiến thắng, suy cho cùng, chỉ có ý nghĩa khi nó phục vụ một cấu trúc lớn hơn. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc mà tôi rất thích trong nhiều mô tả cổ, nai được tạc có cánh. Điều này làm tôi nghĩ đến sự mong manh của chiến thắng. Nó đến nhanh, rời đi cũng nhanh. Và việc giơ cầm nai trong tay giống như một lời nhắc nhẹ, chiến thắng không tự tồn tại, nó cần được giữ, được kiểm soát. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già mà tôi học được hơi muộn. Thắng một lần không có nghĩa là bạn đã thắng mãi mãi. Tôi tưởng tượng cảm giác của người Hy Lạp khi nhìn thấy chi tiết này. Họ đến Olympia, tham gia hoặc chứng kiến những cuộc thi khốc liệt, nơi mồ hôi và danh dự hòa lẫn. Và ở trung tâm của tất cả, Zeus ngồi đó, cầm chiến thắng như một vật nhỏ bé. Thông điệp rất rõ, dù bạn có thắng hôm nay, bạn vẫn nhỏ bé trước trật tự lớn hơn. Nghe có vẻ không khích lệ lắm, nhưng kỳ lạ thay, nó lại mang tính trấn an. Bởi nếu chiến thắng không làm bạn trở thành trung tâm vũ trụ, thì thất bại cũng không phải là dấu chấm hết. Có lúc tôi tự hỏi, nếu nai lớn hơn, ngang tầm với Zeus, cảm giác sẽ ra sao? Có lẽ toàn bộ ý nghĩa của bức tượng sẽ lệch đi. Một chiến thắng quá lớn dễ trở thành kiêu ngạo. Người Hy Lạp, với tất cả sự tinh tế của họ, dường như hiểu rất rõ ranh giới mong manh này. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi hay nghĩ tới là Zeus cầm nai, giống như một người lớn cầm cốc cà phê nhỏ, không phải để khoe, mà để nhắc mình tỉnh táo. Chi tiết này cũng làm tôi nghĩ đến cách xã hội Hy Lạp nhìn nhận vinh quang. Vinh quang không phải thứ để giữ riêng. Nó là thứ được trao, được chứng kiến, rồi được trả lại cho trật tự chung. Đây là điểm khác biệt lớn so với nhiều quan niệm hiện đại, nơi chiến thắng thường bị cá nhân hóa đến mức cực đoan. Càng lớn tuổi, tôi càng thấy nhẹ nhõm khi nghĩ rằng không phải mọi chiến thắng đều cần trở thành một câu chuyện hoành tráng về cái tôi. Nai trong tay Zeus cũng không ở tư thế bay. Cô đứng yên. Điều này rất quan trọng. Chiến thắng trong không gian này đã được đóng băng. Nó không còn là một sự kiện, mà là một trạng thái được cho phép tồn tại. Tôi thấy đây là một cách nhìn rất sâu sắc. Chiến thắng thực sự chỉ bắt đầu khi mọi thứ đã lắng xuống. Khi tiếng reo hò tắt đi, khi đám đông giải tán, khi bạn ngồi lại với chính mình và tự hỏi, rồi sao nữa? Có một khoảnh khắc tôi tưởng tượng Zeus nhìn xuống Nai, không phải với niềm tự hào, mà với sự thờ ơ rất nhẹ. Không phải vì chiến thắng không quan trọng, mà vì nó không phải mục tiêu cuối cùng. Mục tiêu cuối cùng là giữ cho thế giới không rơi vào hỗn loạn. Và chiến thắng, dù cần thiết, chỉ là một công cụ. Một ý nghĩ hơi mỉa mai lóe lên trong đầu tôi. Có lẽ Zeus là vị thần duy nhất, không cần chứng minh mình là kẻ chiến thắng. Khi tôi lùi lại một chút trong dòng tưởng tượng, bàn tay phải của Zeus với Nai trở thành một điểm nhấn tinh tế. Không áp đảo, không hét lên thông điệp của mình, nhưng nếu bạn nhìn đủ lâu, bạn sẽ không thể bỏ qua. Đây là kiểu chi tiết mà tôi tin rằng chỉ những ai thật sự kiên nhẫn mới nhận ra. Và có lẽ đó cũng là một bài kiểm tra ngầm. Nếu bạn chỉ tìm kiếm sự hoành tráng, bạn sẽ bỏ lỡ ý nghĩa sâu hơn. Tôi kết thúc phần suy nghĩ này với một cảm giác khá dễ chịu. Nai trong tay Zeus không khiến tôi muốn chiến thắng ai đó. Nó khiến tôi muốn chiến thắng chính sự bốc đồng của mình. Nghe có vẻ sáo rỗng, nhưng trong không gian đền thờ ấy, giữa ánh sáng mờ và sự im lặng nặng nề, tôi hiểu rằng người Hy Lạp đã tạo ra một bài học rất dài hơi. Chiến thắng đẹp nhất là chiến thắng, không cần phải khoe khoang. Và khi nghĩ đến điều đó, tôi thấy nhịp thở của mình chậm lại, như thể chính Nai cũng đã thôi vỗ cánh. Phần 8. Ngai vàng và vũ trụ thu nhỏ. Sau khi rời bàn tay phải của Zeus, ánh nhìn của tôi tự nhiên trượt xuống chiếc ngai. Tôi từng nghĩ ngai vàng
chỉ là một chi tiết phụ, một thứ cần có để vị thần có chỗ ngồi. Nhưng càng suy ngẫm, tôi càng thấy mình đã đánh giá thấp nó. Chiếc ngai của Zeus không phải là đồ nội thất, nó là một bản đồ. Một vũ trụ thu nhỏ được chạm khắc, khảm ngà, vàng và đá quý, nơi mọi biểu tượng đều có lý do tồn tại. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh chiếc ngai này, liệu nó chỉ mang tính trang trí hay là một văn bản thị giác kể câu chuyện về trật tự Hy Lạp. Tôi nghiêng về vế thứ hai. Những hình chạm khắc trên ngai không phải ngẫu nhiên. Chúng nhắc đến các vị thần, các anh hùng, các cuộc thi, các sinh vật huyền thoại. Nói cách khác, ngai vàng không chỉ đỡ lấy Zeus, nó đỡ lấy toàn bộ hệ thống niềm tin mà Zeus đại diện. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc, nhiều mô tả cho rằng phần chân ngai được trang trí bằng hình sư tử. Sư tử không phải loài vật bản địa của Hy Lạp cổ đại, ít nhất là trong đời sống thường ngày. Nhưng trong biểu tượng, sư tử luôn gắn với quyền lực không cần giải thích. Tôi hay nghĩ đến điều này như một lựa chọn rất thành thật. Người Hy Lạp không cố làm sư tử trở nên gần gũi. Họ dùng nó đúng vì nó xa lạ và đáng nể. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già mà tôi thấy mình đồng ý ngày càng nhiều. Có những thứ không cần được yêu mến, chỉ cần được tôn trọng. Chiếc ngai cũng khiến tôi nghĩ về khái niệm ngồi trên. Zeus không đứng trên thế giới, ông ngồi trên nó. Tư thế này hàm ý sự ổn định dài hạn. Đứng là tạm thời, ngồi là ở lại. Tôi tự hỏi bao nhiêu người Hy Lạp đã nhìn chiếc ngai này và vô thức hiểu rằng trật tự họ đang sống trong đó không phải là một khoảnh khắc mà là một cấu trúc kéo dài qua nhiều thế hệ. Có lúc tôi tưởng tượng nếu chiếc ngai bị lấy đi, Zeus sẽ trông ra sao? Một vị thần ngồi trong không khí, hay phải đứng? Cả hai hình ảnh đều làm tôi thấy bất an. Điều đó cho tôi một nhận ra hơi mỉa mai, quyền lực, dù lớn đến đâu, vẫn cần bối cảnh để tồn tại. Không có ngai, Zeus sẽ mất đi một phần ý nghĩa của mình. Và điều này làm tôi nghĩ đến những cấu trúc quyền lực hiện đại. Chúng ta thường quên rằng biểu tượng và bối cảnh quan trọng không kém bản thân con người ở trung tâm. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường nghĩ đến là chiếc ngai của Zeus có lẽ là chiếc ghế khó ngồi nhất trong lịch sử. Không phải vì nó không thoải mái, mà vì mỗi chi tiết trên đó đều nhắc nhở người ngồi, dù là thần, về trách nhiệm nặng nề của việc giữ trật tự. Nếu Zeus có thể thở dài, có lẽ ông đã làm điều đó mỗi ngày. Ngai vàng cũng là nơi kết nối Zeus với mặt đất. Chân ông đặt trên một bệ trang trí, chạm khắc tinh xảo. Điều này làm tôi chú ý đến một nghịch lý khác, vị thần tối cao vẫn cần chạm đất, dù chỉ là biểu tượng. Người Hy Lạp không tách Zeus hoàn toàn khỏi thế giới con người, họ neo ông vào đó. Có lẽ vì họ hiểu rằng một trật tự hoàn toàn xa rời đời sống sẽ trở nên vô nghĩa. Khi tôi nhìn toàn bộ chiếc ngai trong tưởng tượng, tôi không còn thấy một vật thể. Tôi thấy một hệ thống. Mỗi chi tiết nhỏ đều góp phần giữ cho tổng thể cân bằng. Và đây là khoảnh khắc tôi nhận ra một điều rất quen mà phải đến tuổi này tôi mới thật sự thấm. Trật tự không tồn tại nhờ một điểm duy nhất, mà nhờ sự phối hợp của rất nhiều yếu tố tưởng chừng phụ. Zeus ngồi đó, im lặng, nhưng chiếc ngai nói rất nhiều thay cho ông. Tôi lùi lại một bước nữa, và chiếc ngai hòa vào thân thể Zeus, rồi hòa vào không gian đền thờ. Không còn ranh giới rõ ràng giữa thần, vật và kiến trúc. Tất cả tạo thành một khối thống nhất, nơi mỗi phần đều nhắc con người rằng họ đang đứng trước một vũ trụ được sắp xếp cẩn thận. Và trong khoảnh khắc ấy, tôi cảm thấy một sự bình tĩnh rất lạ, giống như khi bạn nhận ra rằng không phải mọi thứ đều hỗn loạn như bạn từng lo sợ. Phần 9. Con người trước thần thánh. Từ chiếc ngai, tôi để cho suy nghĩ của mình trôi xuống phía dưới, nơi đôi chân của Zeus đặt lên bệ, và rồi xa hơn nữa, đến chính vị trí của con người trong toàn bộ khung cảnh này. Bởi suy cho cùng, bức tượng không tồn tại cho Zeus, nó tồn tại cho những người đứng trước nó. Và tôi bắt đầu tự hỏi, cảm giác thật sự của một con người khi đối diện với thứ này là gì? Tôi hình dung một người hành hương bước vào đền, có thể sau nhiều ngày đường bụi bặm. Anh ta không mang theo nhiều kiến thức mỹ thuật, không có từ ngữ học thuật để mô tả trải nghiệm của mình. Anh ta chỉ đứng đó, và trong khoảnh khắc ấy, mọi thứ anh ta từng nghĩ là quan trọng, tranh cãi, lo lắng, tham vọng cá nhân bỗng nhiên nhỏ lại. Đây không phải sự ép buộc, nó là một sự thu nhỏ tự nhiên.
và càng nghĩ, tôi càng thấy đây chính là hiệu quả tâm lý mà người Hy Lạp hướng đến. Có một tranh luận học thuật công khai mà tôi rất thích liên quan đến trải nghiệm này, bức tượng Zeus có phải là một công cụ định hình hành vi hay không? Một số người cho rằng nó đơn thuần là đối tượng thờ phụng. Những người khác lại lập luận rằng nó được thiết kế để điều chỉnh cảm xúc và hành vi xã hội. Tôi đứng ở giữa hai quan điểm này bởi có lẽ người Hy Lạp không phân biệt rạch ròi như chúng ta. Với họ, thờ phụng và điều chỉnh hành vi là hai mặt của cùng một đồng xu. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc, trong các dịp lễ lớn, đền Zeus có thể chật kín người, nhưng vẫn giữ được sự im lặng tương đối. Tôi không nghĩ đó là do mọi người được yêu cầu im lặng. Tôi nghĩ đó là do không gian này tự tạo ra sự im lặng. Và đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già mà tôi học được. Có những nơi khiến bạn im lặng, không phải vì bạn sợ, mà vì bạn thấy nói ra là không cần thiết. Khi đứng trước Zeus, con người không chỉ đối diện với một vị thần, mà còn đối diện với chính mình. Tôi tưởng tượng một vận động viên trẻ, vừa chiến thắng trong một cuộc thi. Anh ta bước vào đền với cảm giác tự hào, thậm chí kiêu hãnh. Nhưng khi nhìn lên Zeus, cầm nai bé nhỏ trong tay, có lẽ anh ta sẽ tự hỏi, chiến thắng của mình đứng ở đâu trong bức tranh lớn này? Câu hỏi đó không cần câu trả lời ngay lập tức, chỉ cần nó tồn tại là đủ. Có lúc tôi nghĩ về những người thua cuộc, họ cũng bước vào đền với thất vọng và mệt mỏi. Và ở đó, họ thấy một trật tự không sụp đổ chỉ vì họ thất bại. Đây là một thông điệp rất tinh tế, nhưng cũng rất nhân văn. Thế giới không kết thúc ở thành công hay thất bại của riêng bạn. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi hay nghĩ đến là Zeus có lẽ là huấn luyện viên tinh thần giỏi nhất vì ông không nói gì cả mà vẫn khiến người ta tự điều chỉnh. Tôi nhận ra rằng vị trí của con người trong không gian này được xác định rất rõ, ở dưới, nhìn lên. Nhưng điều đó không khiến họ cảm thấy vô giá trị. Trái lại, nó cho họ một điểm tham chiếu. Khi bạn biết mình đang đứng ở đâu, bạn dễ dàng định hướng hơn. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng trong một thế giới đầy biến động, việc biết mình ở đâu đã là một lợi thế lớn. Khi tôi tiếp tục suy nghĩ, tôi thấy bức tượng Zeus giống như một điểm neo. Không phải để giữ con người lại, mà để họ có thể quay về. Mỗi khi thế giới bên ngoài trở nên quá ồn ào, quá hỗn loạn, họ có thể bước vào không gian này và nhắc mình rằng có một trật tự rộng lớn hơn những rắc rối trước mắt. Tôi thấy đây là một ý tưởng rất đẹp và cũng rất thực tế. Có một khoảnh khắc tôi tự hỏi, nếu Zeus biến mất, điều gì sẽ xảy ra với những người này? Và rồi tôi nhớ rằng bức tượng đã thực sự biến mất, nhưng con người vẫn tiếp tục tìm kiếm những Zeus khác, những biểu tượng trật tự mới, những hệ thống niềm tin mới. Có lẽ điều đó nói lên nhiều hơn về chúng ta hơn là về người Hy Lạp. Khi kết thúc phần suy nghĩ này, tôi cảm thấy một sự dịu lại rất rõ. Không phải vì mọi câu hỏi đã có câu trả lời, mà vì tôi chấp nhận rằng không phải câu hỏi nào cũng cần được trả lời ngay. Đứng trước Zeus, con người học được cách chờ đợi, cách đặt mình vào một bức tranh lớn hơn. Và trong nhịp thở chậm rãi của không gian đền thờ ấy, tôi hiểu rằng đôi khi, điều quan trọng nhất không phải là bạn là ai, mà là bạn biết mình đang đứng ở đâu. Phần 10. Olympia và những cuộc thi. Từ cảm giác nhỏ bé của con người trước Zeus, suy nghĩ của tôi trôi tự nhiên ra ngoài đền, đến không gian, mở nơi mọi thứ ồn ào hơn, sống động hơn, và rất con người. Olympia không chỉ là nơi để chiêm ngưỡng thần linh, nó là nơi thân thể phàm tục được đưa ra thử thách công khai. Và chính sự đối lập này bên trong tĩnh lặng, bên ngoài sôi động, làm cho toàn bộ trải nghiệm trở nên hoàn chỉnh. Tôi nghĩ đến Ancient Olympic Games, những cuộc thi mà ngày nay chúng ta thường lãng mạn hóa. Nhưng trong thực tế, chúng không hề nhẹ nhàng. Thân thể con người bị đẩy đến giới hạn, dưới cái nắng gắt và ánh nhìn của đám đông. Điều thú vị là tất cả những điều đó diễn ra dưới sự chứng kiến tượng trưng của Zeus. Không phải để ông can thiệp, mà để đặt mọi nỗ lực cá nhân vào một khung trật tự lớn hơn. Có một tranh luận học thuật công khai rất quen thuộc, liệu Thế vận hội cổ đại là lễ hội tôn giáo hay là sự kiện thể thao? Tôi luôn thấy câu hỏi này hơi thừa. Với người Hy Lạp, hai thứ đó không tách rời. Thân thể khỏe mạnh là dấu hiệu của trật tự hài hòa. Chiến thắng thể thao không chỉ là thắng đối thủ,
mà là chứng minh rằng bạn phù hợp với nhịp điệu của thế giới. Nghe có vẻ cao siêu, nhưng thực ra rất thực dụng. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc, các vận động viên thi đấu trong tình trạng không mặc gì. Điều này thường được giải thích là để tôn vinh vẻ đẹp cơ thể. Nhưng tôi nghi ngờ rằng còn một lý do khác, rất đơn giản, không có gì để giấu. Trước thần linh và cộng đồng, bạn chỉ có thân thể và khả năng của mình. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già mà tôi thấy đáng suy ngẫm. Càng ít lớp che phủ, bạn càng phải đối diện trực tiếp với giới hạn của bản thân. Tôi tưởng tượng một vận động viên sau khi thi đấu, mệt mỏi và đầy bụi, bước vào đền dớt. Mồ hôi chưa kịp khô, nhịp tim còn chưa ổn định. Và ở đó, trong không gian mát hơn, yên tĩnh hơn, anh ta đối diện với một vị thần ngồi bất động. Sự đối lập này giống như một bài học được dạy mà không cần lời, hành động rồi phải có tĩnh, căng thẳng rồi phải có cân bằng. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi thường nghĩ tới là nếu Dớt thực sự quan tâm đến kết quả từng cuộc thi, ông chắc sẽ rất bận. Nhưng có lẽ ông không quan tâm ai thắng, mà quan tâm việc cuộc thi diễn ra đúng cách. Điều này nghe rất giống cách một người lớn tuổi nhìn bọn trẻ chơi đùa, không cần ai thắng ai thua, chỉ cần mọi thứ không vượt quá giới hạn. Olympia, vì thế, không chỉ là sân thi đấu, nó là một hệ thống giáo dục không chính thức. Người trẻ học cách cạnh tranh, người lớn học cách quan sát, và tất cả học cách chấp nhận kết quả. Dưới bóng của Dớt, chiến thắng trở nên khiêm tốn hơn, và thất bại cũng bớt cay đắng hơn. Tôi thấy đây là một sự tinh tế mà xã hội hiện đại rất khó tái tạo, bởi chúng ta thường tách rời thành tích khỏi bối cảnh. Khi tôi để suy nghĩ của mình lắng xuống, tôi nhận ra rằng mối liên hệ giữa Dớt và Thế vận hội không nằm ở quyền lực áp đặt, mà ở sự hiện diện liên tục. Dớt không ra lệnh cho các vận động viên phải thắng hay thua. Ông chỉ ở đó như một điểm tham chiếu bất biến. Và đôi khi, chỉ cần một điểm tham chiếu như vậy là đủ để con người tự điều chỉnh hành vi của mình. Kết thúc phần suy nghĩ này, tôi thấy rõ hơn vì sao Olympia có thể vừa là nơi thi đấu khốc liệt, vừa là trung tâm tinh thần. Thân thể con người được đưa ra ánh sáng, còn trật tự thì lặng lẽ quan sát từ bóng râm của đền thờ. Hai thế giới đó không mâu thuẫn, chúng bổ sung cho nhau. Và trong sự bổ sung ấy, người Hy Lạp đã tạo ra một mô hình rất bền, cạnh tranh mà không phá vỡ cấu trúc chung. Nghĩ đến điều đó, tôi thấy nhịp tim của mình chậm lại, như thể chính tôi cũng vừa rời khỏi một cuộc đua vô hình. Phần 11. Những lời kể cổ xưa. Khi tiếng ồn của các cuộc thi dần lắng xuống trong suy nghĩ của tôi quay trở lại với những lời kể, những mảnh ngôn từ mỏng manh đã sống sót lâu hơn cả vàng và ngà. Tôi luôn thấy là chúng ta biết về tượng Dớt không phải vì còn nhìn thấy nó, mà vì đã nghe người khác nói về nó. Và trong số những người nói ấy, có một giọng kể khiến tôi không thể bỏ qua, Strabo. Ông không viết bằng giọng của một tín đồ cuồng tín, ông viết bằng sự ngạc nhiên điềm tĩnh. Như thể chính ông cũng đang cố hiểu vì sao một vật thể bất động lại có thể gây ra cảm giác như sắp đứng dậy. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh câu chữ ấy. Một số người cho rằng Strabo đang phóng đại. Số khác lại nói rằng đó là cách duy nhất để diễn đạt một trải nghiệm vượt quá ngôn ngữ thông thường. Tôi nghiêng về vế sau. Bởi khi đứng trước một thứ được thiết kế để thao túng cảm giác, ngôn ngữ luôn đến sau. Và càng già, tôi càng tin rằng những mô tả tốt nhất về nghệ thuật thường nghe hơi quá. Không phải vì người viết thiếu chính xác, mà vì trải nghiệm vốn đã vượt chuẩn. Một thông tin bên lề khá thú vị là nhiều tác giả cổ đại khác cũng mô tả tượng Dớt bằng cảm giác, chứ không bằng số đo. Họ nói về sự choáng ngợp, sự im lặng, sự nặng nề của không khí. Ít ai nói chính xác có bao nhiêu tấm vàng, bao nhiêu chi tiết. Điều này làm tôi nhớ đến một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Khi một thứ thật sự quan trọng, ta nhớ cảm giác trước khi nhớ dữ kiện. Tôi thử đặt mình vào vị trí của Strabo, một nhà địa lý, quen với việc đo đạc, phân loại, ghi chép. Và rồi, ông bước vào đền Dớt, nơi mọi thước đo quen thuộc trở nên vô nghĩa. Không có bản đồ nào cho cảm giác bị thu nhỏ. Không có đơn vị đo nào cho sự im lặng tập thể. Có lẽ vì thế mà ông chọn cách viết rất con người, so sánh Dớt với một chuyển động sắp xảy ra. Đó là cách não bộ,
Chúng ta xử lý những thứ quá lớn, chúng ta gán cho chúng một hành động tưởng tượng. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi hay nghĩ tới là nếu Strabo có trong tay máy ảnh, ông sẽ chụp gì? Có lẽ là rất nhiều ảnh mờ, bởi ánh sáng trong đền không chiều lòng kỹ thuật. Và có lẽ ông sẽ nhận ra rằng bức ảnh không mang về được cảm giác mà câu chữ như sắp đứng dậy lại làm được. Nghĩ đến đó, tôi thấy nhẹ nhõm cho những người viết cổ đại. Họ không bị ám ảnh bởi việc phải chứng minh mọi thứ bằng hình ảnh. Những lời kể cổ xưa cũng mở ra một nghịch lý khác, càng có nhiều mô tả, chúng ta càng nhận ra khoảng trống. Không ai thống nhất hoàn toàn về chi tiết, màu sắc ra sao, ánh sáng thế nào, cảm giác chính xác là gì, mọi thứ đều hơi lệch nhau. Và chính sự lệch đó làm tôi tin rằng tượng Giấc không phải là một trải nghiệm đồng nhất. Nó thay đổi theo người đứng trước nó, theo tâm trạng, theo thời điểm trong ngày. Một tác phẩm sống, theo nghĩa tâm lý. Tôi nhận ra mình bắt đầu tin các tác giả cổ đại hơn khi họ không chắc chắn, khi họ nói dường như, có cảm giác như. Những từ đó, với tôi, đáng tin hơn những khẳng định cứng nhắc. Có lẽ vì chúng thừa nhận vai trò của người quan sát. Và trong câu chuyện này, người quan sát quan trọng không kém tác phẩm. Khi tôi khép lại dòng suy nghĩ về các lời kể, tôi cảm thấy một sự tĩnh lặng khác, không phải của không gian đền thờ, mà của thời gian. Những câu chữ ấy đã đi qua bao thế kỷ, được chép lại, được đọc lại, được tranh luận. Và trong mỗi lần như vậy, tượng Giấc lại đứng dậy thêm một lần nữa, không phải bằng thân thể, mà bằng trí tưởng tượng của người đọc. Nghĩ đến điều đó, tôi thấy hơi buồn cười, có lẽ Giấc chưa bao giờ cần đứng dậy, vì ông đã học được cách di chuyển theo một cách bền hơn rất nhiều. Phần 12. Sự biến mất lặng lẽ. Tôi dẫn dắt câu chuyện sang thời suy tàn, khi tượng thần biến mất mà không để lại dấu vết rõ ràng. Sau những lời kể còn sót lại trong sách vở, câu chuyện của tôi bước vào một khoảng lặng khó chịu, sự biến mất. Không phải biến mất theo kiểu đột ngột, kịch tính, mà là biến mất như một hơi thở tắt dần mà không ai ghi lại khoảnh khắc cuối. Tôi luôn thấy những câu chuyện kết thúc kiểu này đáng suy nghĩ hơn cả những kết thúc ồn ào. Bởi khi không có cảnh tượng rõ ràng, trí tưởng tượng của con người sẽ tự làm phần việc còn lại, và thường thì nó làm rất nhiều. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh việc tượng Giấc biến mất như thế nào. Một số giả thuyết nói về hỏa hoạn, số khác nói về việc bị tháo dỡ, di dời, hoặc dần dần phân rã khi niềm tin thay đổi. Không có kết luận tuyệt đối, và càng lớn tuổi, tôi càng thấy mình chấp nhận điều đó dễ hơn. Đây là một sự kiện trí tuệ của tuổi già mà tôi không ngờ tới. Không phải mọi câu chuyện quan trọng đều cần một đoạn kết rõ ràng. Tôi thử tưởng tượng khoảnh khắc cuối cùng của bức tượng, không phải khoảnh khắc hoành tráng, mà là một buổi sáng rất bình thường. Ánh sáng lọt qua mái đền, không còn được chăm chút như trước, không còn người kiểm tra độ ẩm cho ngà voi, không còn những bước chân hành hương đều đặn, chỉ là một không gian dần bị bỏ quên. Ý nghĩ này làm tôi thấy buồn theo một cách rất lạ, bởi nó quá quen thuộc. Bao nhiêu thứ trong đời, chúng ta cũng biến mất như vậy, không phải vì bị phá hủy, mà vì không còn được nhớ tới. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc là, trong nhiều thế kỷ sau đó, người ta vẫn nói về Giấc ở Olympia, như thể ông vẫn còn ở đó. Ngôn ngữ đi trước thực tế. Bức tượng đã không còn, nhưng hình ảnh của nó vẫn được dùng làm chuẩn mực cho những gì uy nghiêm, nghĩa là gì? Tôi thấy điều này rất con người. Chúng ta thường giữ lại hình ảnh lâu hơn sự vật. Có lúc tôi tự hỏi, nếu một người quay lại đền Giấc sau khi bức tượng đã biến mất, họ sẽ cảm thấy gì? Có lẽ là một khoảng trống rất lớn. Nhưng khoảng trống ấy không chỉ là thiếu một vật thể, nó là thiếu một điểm neo tinh thần. Và đây là điều khiến tôi suy nghĩ nhiều nhất. Trật tự, khi mất đi biểu tượng, không sụp đổ ngay. Nó chỉ trở nên mong manh hơn, dễ bị thay thế hơn. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi tự nghĩ ra để xua đi cảm giác này là Giấc cuối cùng cũng đứng dậy, chỉ là theo nghĩa bóng. Ông rời khỏi ngai, rời khỏi đền và chuyển sang sống trong sách vở, trong trí tưởng tượng. Nghe có vẻ hơi an ủi bản thân, nhưng nó giúp tôi dễ chấp nhận hơn việc một kỳ quan có thể biến mất mà không để lại dấu vết vật chất rõ ràng. Sự biến mất của tượng Giấc cũng khiến tôi nhìn lại cách chúng ta đánh giá vĩnh cửu. Vàng có thể tan chảy,
ngà có thể mục, đá có thể nứt. Nhưng ý niệm về trật tự, về một quyền lực ngồi yên quan sát lại có tuổi thọ dài hơn rất nhiều. Người Hy Lạp có lẽ không ngờ rằng thứ họ tạo ra để tồn tại mãi mãi về mặt vật chất lại sống lâu nhất trong tâm trí con người. Khi tôi kết thúc phần suy nghĩ này, tôi không cảm thấy mất mát như mình tưởng. Thay vào đó là một cảm giác trầm lắng, giống như khi bạn đóng một cuốn sách cũ và nhận ra rằng câu chuyện không thật sự kết thúc ở trang cuối. Đường dớt đã biến mất khỏi Olympia, nhưng nó để lại một khoảng trống đủ lớn để con người tiếp tục đặt câu hỏi, tiếp tục tưởng tượng. Và có lẽ chính khoảng trống ấy mới là di sản bền bỉ nhất, một chỗ trống mà mỗi thế hệ lại cố gắng lấp đầy bằng những biểu tượng mới, với hy vọng rằng trật tự vẫn còn đâu đó, dù không còn ngồi trên ngai vàng nữa. Phần 13, khai quật năm 1958. Khi câu chuyện tưởng như đã khép lại trong khoảng trống của sự biến mất, lịch sử lại bất ngờ mở ra một cánh cửa khác nhỏ, hẹp và đầy bụi đất. Tôi đang nói đến năm 1958, thời điểm mà quá khứ không quay trở lại, nhưng để lại dấu vân tay đủ rõ để chúng ta nhận ra nó từng ở đó. Cuộc khai quật khu xưởng của Phidias tại Olympia không mang đến bức tường dớt, nhưng nó mang đến điều gì đó gần như quý giá ngang bằng chứng về cách con người đã từng nghĩ và làm việc. Tôi luôn thấy những phát hiện kiểu này hấp dẫn theo một cách rất đời. Không có ánh hào quang của kỳ quan, không có vàng hay ngà, chỉ là nền đất, mảnh vỡ, dụng cụ và dấu tích của lao động. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh ý nghĩa của phát hiện này. Liệu việc tìm thấy xưởng có giúp chúng ta hiểu bức tường hay chỉ cho thấy kỹ thuật của nó? Tôi cho rằng cả hai đều đúng, và quan trọng hơn, nó kéo câu chuyện từ cõi thần linh về lại cõi người. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc mà tôi rất thích là việc các nhà khảo cổ tìm thấy những khuôn và dấu vết cho thấy ngà voi từng được xử lý tại chỗ. Điều này xác nhận rằng bức tượng không phải được mang đến như một vật hoàn chỉnh, mà được lớn lên ngay tại Olympia. Ý nghĩ này làm tôi thấy gần gũi hơn với công trình vĩ đại ấy. Nó không xuất hiện như phép màu, nó được tạo ra từng bước với sai sót, điều chỉnh và rất nhiều kiên nhẫn. Đây là lúc tôi nhận ra một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Chúng ta thường yêu thích kết quả cuối cùng, nhưng chính quá trình mới là nơi chứa nhiều sự thật nhất. Khi nhìn vào xưởng của Phidias, tôi không còn nghĩ nhiều đến giấc như một vị thần. Tôi nghĩ đến những người thợ, những ngày làm việc dài, những quyết định nhỏ tích lũy thành một biểu tượng lớn. Trật tự, hóa ra, cũng được xây dựng theo cách rất đời thường. Có lúc tôi tự hỏi cảm giác của các nhà khảo cổ khi nhận ra họ đang đứng ở nơi từng sinh ra một kỳ quan thế giới. Không phải nhìn thấy, mà là biết. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi tưởng tượng là họ có lẽ đã nhìn quanh và nghĩ, vậy là giấc từng bắt đầu từ đây, sau một suy nghĩ vừa khiêm tốn vừa đầy trọng lượng. Những phát hiện này cũng mở ra khả năng tái dựng kỹ thuật, không phải để hồi sinh bức tượng, mà để hiểu logic đằng sau nó. Tôi thấy điều này rất đáng trân trọng. Chúng ta không cố gắng làm giấc sống lại, chúng ta cố gắng hiểu vì sao ông từng có thể tồn tại. Đó là một khác biệt tinh tế, nhưng quan trọng, cho thấy cách con người hiện đại tiếp cận quá khứ với sự tôn trọng pha lẫn tò mò. Khi tôi để suy nghĩ dừng lại ở xưởng của Phidias, tôi cảm thấy một sự kết nối lạ lùng giữa hiện tại và quá khứ. Không còn thần thoại, không còn kỳ quan, chỉ còn những dấu vết của lao động. Và trong sự giản dị đó, tôi nhận ra rằng bức tượng dớt không chỉ là sản phẩm của niềm tin, mà còn là sản phẩm của kỹ năng, tổ chức và kỷ luật. Những thứ này, thú vị thay, vẫn là nền tảng của mọi trật tự mà chúng ta xây dựng ngày nay. Kết thúc phần này, tôi mang theo một cảm giác nhẹ nhàng hơn. Dớt không còn quá xa vời. Ông đã từng được tạo ra bởi những con người rất giống chúng ta lo lắng, tính toán và hy vọng rằng công việc của mình sẽ đứng vững trước thời gian. Và có lẽ, theo cách đó, họ đã thành công hơn cả những gì họ từng tưởng tượng. Phần 14. Tượng dớt trong trí tưởng tượng hôm nay. Khi tôi rời khỏi khu xưởng và quay lại với hiện tại, tôi nhận ra rằng tượng dớt chưa bao giờ thật sự rời khỏi Olympia. Nó chỉ đổi hình thức tồn tại. Không còn là vàng và ngà, không còn chiếm trọn chiều cao của ngôi đền, mà sống tiếp trong những bản vẽ tái dựng, trong mô hình,
trong các cuộc tranh luận kéo dài đến tận hôm nay. Và thú vị là, mỗi thời đại lại nhìn thấy một giấc khác nhau. Có người nhìn giấc như một kiệt tác kỹ thuật, một minh chứng rằng người cổ đại đã làm được những điều mà chúng ta vẫn phải nể phục. Có người lại nhìn giấc như một công cụ quyền lực được tạo ra để củng cố trật tự xã hội. Có một tranh luận học thuật công khai xoay quanh việc tái dựng tượng giấc hiện đại có vô tình làm phẳng trải nghiệm hay không, bởi mô hình 3D, dù chính xác đến đâu, cũng không thể tái tạo cảm giác đứng trước một thứ quá lớn trong một không gian quá tĩnh. Tôi thấy tranh luận này rất hợp lý. Công nghệ cho chúng ta hình ảnh, nhưng không cho chúng ta bầu không khí. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc là nhiều mô hình tái dựng hiện đại làm giấc trông quá sống động, cơ bắp rõ ràng, ánh mắt sắc nét, ánh sáng đều đặn. Nhưng có lẽ chính sự hoàn hảo đó lại làm mất đi điều quan trọng nhất, cảm giác chờ đợi, cảm giác lưỡng lự giữa sống và bất động. Tôi hay nghĩ rằng giấc thật sự có lẽ trông ít giống một nhân vật hành động hơn và giống một ý niệm ngồi yên nhiều hơn. Đây là lúc tôi nhận ra một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Chúng ta càng cố tái hiện quá khứ một cách chính xác, chúng ta càng dễ bỏ lỡ thứ mà quá khứ thật sự muốn truyền đạt. Giấc không được tạo ra để được xem từ mọi góc độ, mọi ánh sáng. Ông được tạo ra để được nhìn theo một cách rất cụ thể, trong một khoảnh khắc rất cụ thể. Khi bối cảnh ấy mất đi, trải nghiệm cũng đổi khác. Có lúc tôi tự hỏi, nếu người Hy Lạp cổ đại nhìn thấy những mô hình giấc hiện đại, họ sẽ nghĩ gì? Có lẽ họ sẽ thấy thú vị, nhưng cũng hơi bối rối. Một câu chuyện cười nhẹ mà tôi hay nghĩ đến là họ có thể hỏi, tại sao các ngươi lại muốn giấc trông giống người thật đến vậy? Chẳng phải ông ấy được tạo ra để khác người sao? Nghĩ đến đó, tôi thấy khoảng cách giữa các thời đại không chỉ nằm ở công nghệ mà ở kỳ vọng. Tượng giấc trong trí tưởng tượng hôm nay vì thế trở thành một tấm gương phản chiếu chính chúng ta. Chúng ta muốn nhìn thấy gì trong một biểu tượng trật tự? Sự mạnh mẽ, sự công bằng hay chỉ đơn giản là sự ổn định? Mỗi câu trả lời dẫn đến một giấc khác nhau. Và có lẽ điều này không phải là sai lệch mà là điều tất yếu. Biểu tượng sống lâu là biểu tượng cho phép được diễn giải lại. Khi tôi kết thúc phần suy nghĩ này, tôi không còn cố hình dung giấc đúng là như thế nào. Tôi để ông mờ đi một chút, đủ để trí tưởng tượng có chỗ hoạt động. Bởi đôi khi, những thứ không rõ ràng lại ở lại với chúng ta lâu hơn. Giấc, trong hình thức đã mất, vẫn tiếp tục ngồi đó, không phải trong đền thờ, mà trong những câu hỏi mà chúng ta chưa ngừng đặt ra về trật tự, quyền lực và vị trí của con người trong một thế giới luôn thay đổi. Phần 15. Trật tự, quyền lực và giấc ngủ. Khi tôi quay lại điểm khởi đầu của câu chuyện này, đêm yên tĩnh ở Olympia, trong trí tưởng tượng mọi thứ dường như chậm hơn. Không còn nhu cầu phân tích chi tiết, không còn ham muốn tái dựng hình ảnh cho thật chính xác. Tôi chỉ ngồi lại với cảm giác mà bức tượng giấc để lại, như một dư âm kéo dài hơn cả bản thân âm thanh. Có lẽ đây là lúc phù hợp nhất để nói về điều mà người Hy Lạp đã âm thầm gửi gắm qua tất cả những gì chúng ta vừa đi qua. Trật tự không phải là thứ ồn ào. Giấc ngồi đó, không di chuyển, không can thiệp, không cần chứng minh điều gì. Và chính sự bất động ấy mới là điều khó bắt chước nhất. Có một tranh luận học thuật công khai mà tôi luôn thấy rất đời, liệu trật tự tồn tại nhờ sức mạnh hay nhờ sự chấp nhận. Sau một hành trình dài, cùng bức tượng này, tôi nghiêng về vế thứ hai. Trật tự chỉ bền khi con người tự nguyện đặt mình vào trong nó, không phải khi bị ép buộc. Một thông tin bên lề khá kỳ quặc mà tôi chưa từng kể. Trong nhiều mô tả cổ, người ta nhấn mạnh rằng giấc không có tư thế đe dọa, không nắm chặt vũ khí, không vươn người về phía trước. Điều này làm tôi nghĩ đến một sự kiện trí tuệ của tuổi già. Quyền lực thực sự không cần phải tỏ ra gấp gáp. Càng vội vàng, càng dễ lộ ra sự bất an. Giấc, bằng cách ngồi yên, đã dạy một bài học mà rất nhiều hệ thống quyền lực sau này quên mất. Tôi bắt đầu cảm nhận rõ hơn nhịp điệu ASMR, buồn ngủ của câu chuyện này. Những ý niệm không còn va vào nhau, mà trôi qua rất nhẹ. Có lúc tôi tự cười một mình, nghĩ rằng nếu giấc nhìn thấy chúng ta ngày nay với quá nhiều tiếng ồn, quá nhiều ý kiến, quá nhiều chuyển động, ông có lẽ sẽ không tức giận. Ông chỉ tiếp tục ngồi,
và chính sự im lặng đó mới là lời nhắc mạnh nhất. Khi mọi thứ lắng xuống, tôi thấy rõ rằng tượng Zeus ở Olympia không phải là câu chuyện về một kỳ quan đã mất, mà là câu chuyện về cách con người tìm kiếm sự ổn định trong một thế giới luôn thay đổi. Người Hy Lạp đã chọn cách dựng lên một hình ảnh không cần nói, không cần hành động, nhưng vẫn khiến hàng nghìn người tự điều chỉnh bản thân khi đứng trước nó. Đó là một thành tựu rất khó và cũng rất hiếm. Giờ đây, khi tôi để hình ảnh Zeus mờ dần trong bóng tối tưởng tượng, tôi không thấy tiếc nuối nhiều như mình từng nghĩ. Thay vào đó là một cảm giác an tâm rất nhẹ, như thể biết rằng dù biểu tượng có biến mất, nhu cầu về trật tự, về một điểm neo tinh thần vẫn luôn ở đó. Và có lẽ, trong khoảnh khắc này, chính sự chậm rãi, sự im lặng và nhịp thở đều đặn của bạn đang là phiên bản rất nhỏ, rất đời của điều mà Zeus từng đại diện. Khi câu chuyện khép lại, nhịp độ chậm thêm một chút nữa. Tôi không còn nhìn thấy đền thờ, không còn nghe thấy tiếng bước chân hành hương hay tiếng reo hò của các cuộc thi. Tất cả tan ra như sương mỏng, chỉ còn lại một cảm giác rất dịu, giống như khi bạn vừa đặt xuống một gánh nặng mà mình không biết là đã mang theo từ bao lâu. Tượng Zeus trong khoảnh khắc này không còn là thần linh, không còn là kỳ quan. Nó trở thành một ý niệm mờ ấm áp, lặng lẽ trôi qua tâm trí. Có lẽ đó là cách tốt nhất để kết thúc hành trình này, không phải bằng một kết luận chắc chắn, mà bằng sự trấn an. Bạn không cần phải hiểu hết mọi thứ. Bạn không cần phải giữ chặt mọi câu trả lời. Trật tự, đôi khi, chỉ đơn giản là cho phép mọi thứ ở đúng vị trí của nó, kể cả những câu hỏi chưa có lời giải. Hình ảnh cuối cùng mờ dần, ánh sáng tắt đi rất chậm, và không gian trở lại với sự yên tĩnh ban đầu.